Chào mừng bạn đến với Hiểu đúng fitness. Bạn có bao giờ thấy có người mới tập gym chỉ sau vài tuần đã bắt đầu thay đổi rõ rệt, trong khi có người tập rất lâu rồi nhưng gần như không tiến bộ nhiều, và nhiều người nghĩ rằng đó là do người kia tập chăm hơn hoặc có phương pháp tốt hơn, nhưng thực tế không hẳn như vậy. Sự khác biệt lớn nhất nằm ở một thứ gọi là hiệu ứng người mới. Vậy hiệu ứng người mới là gì? Hiệu ứng người mới, hay còn gọi là newbie gains, là giai đoạn đầu khi bạn mới bắt đầu tập luyện. Lúc này cơ thể bạn chưa hề quen với bất kỳ kích thích nào từ việc tập gym, nên khi bạn bắt đầu tập, cơ thể sẽ phản ứng rất mạnh để thích nghi. Chỉ cần một mức kích thích không quá lớn, cơ thể bạn vẫn có thể cải thiện rõ rệt về sức mạnh và cảm nhận cơ bắp. Đó là lý do vì sao người mới thường tiến bộ nhanh hơn rất nhiều so với người đã tập lâu. Để hiểu đơn giản hơn, hãy tưởng tượng có hai người cùng tập một bài giống nhau, cùng mức tạ, cùng số lần lặp. Người thứ nhất là người mới hoàn toàn, người thứ hai đã tập được một thời gian dài. Với cùng một bài tập đó, người mới sẽ nhận được nhiều tín hiệu phát triển hơn vì cơ thể họ chưa từng quen với kích thích này. Còn người tập lâu năm thì cơ thể đã thích nghi phần nào, nên cùng một bài tập sẽ không còn tạo ra nhiều thay đổi như trước nữa. Chính vì vậy, tốc độ tiến bộ của người mới thường rất nhanh trong thời gian đầu. Bạn có thể thấy mình khỏe hơn sau vài buổi tập, nâng được mức tạ nặng hơn, kiểm soát động tác tốt hơn và đôi khi bắt đầu thấy cơ thể thay đổi nhẹ. Điều này hoàn toàn bình thường và không phải vì bạn đặc biệt hơn người khác, mà đơn giản là bạn đang ở giai đoạn dễ tiến bộ nhất. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, rất nhiều người không biết tận dụng giai đoạn này một cách hiệu quả để xây dựng cơ bắp. Hiệu ứng người mới xảy ra cực kỳ mạnh khi bạn mới bắt đầu tập luyện, và nó sẽ kết thúc sau khi bạn tập từ 1 đến 2 năm, nên nếu bạn mới tập, hãy cố gắng tận dụng nó một cách triệt để. Thực tế, sai lầm mà nhiều người đang mắc. Sai lầm nhiều người hay mắc đó là họ thấy mình tiến bộ nhanh và nghĩ rằng mình cần phải làm nhiều hơn để tận dụng giai đoạn này. Họ bắt đầu tăng số buổi tập, tập nhiều bài hơn, đổi chương trình liên tục và cố gắng tối ưu mọi thứ ngay lập tức. Họ nghĩ rằng càng làm nhiều thì càng nhanh lên cơ, nhưng thực tế lại ngược lại. Hiệu ứng người mới không hoạt động theo kiểu làm càng nhiều thì càng tốt. Nó hoạt động vì cơ thể bạn đang rất nhạy với tập luyện, nghĩa là chỉ cần một mức kích thích vừa đủ, cơ thể đã có thể phản ứng rất tốt rồi. Nếu bạn làm quá nhiều, cơ thể không có đủ thời gian để thích nghi và phục hồi. Cơ bắp của bạn cần thời gian nghỉ ngơi và phục hồi. Nếu bạn tập quá nhiều, thời gian nghỉ ngơi không đủ, không những không tăng, cơ mà còn bị phản tác dụng, và khi đó hiệu quả của việc tập luyện sẽ giảm đi. Một cách dễ hiểu là cơ thể bạn giống như một người mới học, khi mới bắt đầu, chỉ cần học một ít mỗi ngày cũng đã tiến bộ rất nhanh. Nhưng nếu bạn cố nhồi quá nhiều kiến thức trong thời gian ngắn, bạn sẽ dễ bị quá tải và không tiếp thu tốt. Tập gym cũng giống như vậy, làm đúng và đủ sẽ hiệu quả hơn rất nhiều so với làm quá nhiều. Đây cũng là lý do vì sao nhiều người sau một thời gian ngắn tập luyện bắt đầu cảm thấy chững lại, không phải vì họ không còn khả năng phát triển, mà vì họ đã làm sai trong giai đoạn đầu. Họ không cho cơ thể đủ thời gian để thích nghi một cách ổn định và vô tình làm mất đi lợi thế mà họ đang có. Điều quan trọng bạn cần hiểu là hiệu ứng người mới không phải là thứ bạn tận dụng bằng cách tăng khối lượng tập liên tục, mà là thứ bạn giữ lại bằng cách duy trì một mức tập hợp lý và ổn định. Khi bạn làm đủ và duy trì trong thời gian dài, cơ thể sẽ tự thích nghi và phát triển một cách tự nhiên. Vậy tóm lại, bạn cần làm gì để tối ưu giai đoạn này? Nó ngắn gọn, việc bạn cần làm là tập luyện cơ bản, không nhồi nhét quá nhiều bài tập, không thay đổi bài tập liên tục. Hãy đảm bảo bạn gắn bó ít nhất là 8 tuần với một lịch tập, ăn uống đầy đủ và ngủ đủ giấc. Hiệu ứng người mới là một lợi thế rất lớn, nhưng nó không kéo dài mãi mãi. Sau một thời gian, cơ thể bạn sẽ quen với việc tập luyện và tốc độ tiến bộ sẽ chậm lại, và khi đó bạn mới cần quan tâm nhiều hơn đến việc tối ưu. Còn ở thời điểm hiện tại, nếu bạn đang bắt đầu, hãy giữ mọi thứ đơn giản và ổn định, vì đó chính là cách nhanh nhất để bạn tiến bộ. Hiểu đúng fitness, theo dõi mình để hiểu thêm về tập luyện và dinh dưỡng.